nối tiếp các thế giới bản sao ở 99 đêm trong rừng. Và ở thế giới này là thế giới 99 đêm ở sâu trong ngọn núi tuyết. Câu chuyện bắt đầu từ một nhóm nhà thám hiểm gồm có 4 người đã mất tích khi cố chinh phục ngọn núi tuyết. Mãi vài ngày sau, gia đình và bạn bè của họ đã nhận thấy họ có thể một đi không trở lại. Tôi với vai trò là một người cứu hộ, nhiệm vụ của tôi sẽ tiến sâu vào ngọn núi đầy băng tuyết để xem chuyện gì đã xảy ra với nhóm người mất tích và giải cứu họ an toàn về với gia đình. Nhiệm vụ lần này chỉ có 99 ngày, tôi phải tranh thủ thành công giải cứu toàn bộ trước khi tôi bị chết cống do cái lạnh chết người trong núi. Tôi sẽ đối mặt với rất nhiều cam go, xác sống, xác cốt, hồn ma và thú dữ. Vậy thì tôi có thể giải cứu thành công tất cả và quay trở về yên ổn hay không? Hay là tôi sẽ toi mạng do bị hạ thân nhiệt? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, tôi đã tham gia vào thế giới. Nơi tôi đang đứng chính là lửa trại mà mọi người có kinh nghiệm sinh tồn như tôi đã dựng nên. Có thể thấy xung quanh tôi là vài thứ như là máy pha thuốc, máy tách khô, bàn chế tạo và nồi dùng để nấu ăn. Không thể thiếu chính là danh sách 4 người leo núi đã mất tích. Cuối cùng là xe gian hàng chuyên bán những công cụ cho việc sinh tồn, nhưng tiếc rằng nó chỉ có thể mua bằng loại tiền tệ mà tôi không bao giờ có được. Tôi đã tìm hiểu về ngọn núi tuyết này rất kỹ càng. Tôi đang ở tận sâu bên trong núi nên có rất nhiều khu rừng nguyên sinh như thế này. Cây cối và sinh vật ở đây rất đa dạng. Tôi sẽ chặt gỗ thật nhiều để nhóm lửa trại. Mỗi khi lửa trại được tiếp đủ gỗ, khu rừng bằng một cách thần kỳ nào đó nó sẽ mở rộng ra. Càng mở rộng chắc chắn sẽ nhiều điều bí ẩn được tiết lộ. Hy vọng công việc cứu hộ của tôi diễn ra suôn sẻ. Nhìn này, trên cây đôi khi sẽ có vài trái cây có thể ăn được. Đây là trái cam. Cam có rất nhiều chất xơ nên nó là một thành phần giúp tạo cảm giác no lâu hơn sau khi ăn. Không chỉ riêng trái cây, còn có rất nhiều cây nấm lành tính có thể ăn sống trực tiếp mà không cần qua chế biến. Khả năng cao những người mất tích họ sẽ ăn các thứ này để trụ qua ngày đấy. Khoan đã, sau khi chặt cây xong tôi mới để ý đằng trước có vài chiếc lều của ai đó dựng nên. Khi tôi tiến lại gần thì có một tên lao về phía tôi, khá giống với zombie. Thật nguy hiểm, không sao cả, tôi sẽ xử lý nó chỉ bằng vài nhát rìu. Trong lều còn có một bình xăng cho lửa trại, quá tốt cho tôi. Ôi trời, người đang đứng trước mặt tôi không phải là anh chàng đã mất tích sao? Được rồi, anh bạn, tình trạng của anh hiện giờ rất là thảm hại, ở đây không an toàn, tôi sẽ đưa anh về với lửa trại của tôi. Những căn lều ở đây vẫn còn vài món đồ và một chiếc dương vàng. Sau khi tôi xử lý tên xác sống này thì tôi sẽ nhặt chúng nốt. Thật kỳ lạ, bên trong dương không phải là một món vũ khí mạnh mẽ nào đó như tôi nghĩ. Thay vào đó là một chiếc vòng tay màu xanh ngọc, cứ đem nó về lửa trại luôn vậy. May thay căn lều ban nãy khá gần với lửa trại của tôi, chỉ vài bước là về đến đây. Tôi nhận được vài bình xăng và quan trọng nhất là anh chàng mất tích mà tôi đã tìm được. Có vẻ anh ấy không thể nói chuyện, hoặc đã bị sang chấn tâm lý khi ở một mình trong rừng thời gian dài. Vừa dứt câu thì trời bắt đầu tối dần. Tôi không dám chắc rừng khi về đêm sẽ giống như ban ngày tí nào. Còn về chiếc vòng tay mà tôi đã nhặt được trong dương, hiện tại tôi vẫn chưa biết công dụng của chiếc vòng này. Nếu thứ này ở trong một chiếc dương mạ vàng thì công dụng của nó không chỉ là một món trang sức bình thường đâu đấy. Bụng của tôi hiện tại đang kêu lên vì đói. Cũng đúng thôi, chỉ ăn thực vật làm sao có thể thỏa mãn cơn đói được. Tôi sẽ lấy thịt thỏ và nướng nó ở lửa trại để trụ qua đêm này. Để ăn được thì qua chế biến tôi phải đợi nướng gần 1 phút. Nếu ăn thịt sống thì sẽ bị run sán gây ảnh hưởng sức khỏe. Hãy nhớ ăn chín uống sôi đầy nhé. Trong lúc đợi thịt chín tôi sẽ xem qua về các công cụ mà bàn chế tạo có thể tạo được. Trong đây có đầy đủ công cụ cho việc sinh tồn, đúng như tôi cần. Để tạo được một món bất kỳ sẽ cần 2 nguyên liệu chính: gỗ và sắt vụn. Có lẽ ngày mai tôi sẽ đi tìm sắt vụn để chế đồ luôn vậy. Tuyệt thật, thịt thỏ ăn khá ngon, chỉ 2 cái đùi thỏ mà đã khiến tôi căng bụng. Thế thì tôi sẽ săn thêm vài con để dành về sau. Chào buổi sáng ngày đầu tiên, dự định hôm nay tôi sẽ khám phá xa hơn với lửa trại. Thật bất ngờ, không thể tin được ở nơi hoang vu này lại có công trình của con người, có vẻ là bệnh viện. Bất ngờ nối tiếp bất ngờ, vừa mới bước chân vào tôi đã bị một thực thể mờ mờ ảo lao ra tấn công tôi. Có thể thấy tên của nó được hiển thị là linh hồn, có cả hồn ma luôn sao? Điều này không ổn rồi. Trong bệnh viện đương nhiên sẽ có băng gạc. May thay tôi đang bị thương do hồn ma lúc nãy, tôi phải băng bó mới được. Ở dưới đất có vài thỏi sắt vụn nằm vương vãi. Vậy thứ này chính là nguyên liệu sắt vụn để chế tạo được dụng cụ rồi. Vẫn còn khá nhiều ở phòng kế bên. Nhặt những thứ có lợi cho bản thân phải nói là cực kỳ thích. Không vui được bao lâu, tôi lại gặp thực thể xấu xa ở trên tầng bệnh viện. Lần này là một con zombie bị phát ban. Nhưng đừng lo, tôi đã có nhiều kinh nghiệm thực chiến. Vài dìu là xong. Giờ hãy cùng xem chiếc dương trên tầng bệnh viện sẽ chứa thứ gì. Trời đất, chỉ đơn giản là cuộn băng gạc. Tôi khá hụt hẫng khi cứ nghĩ bên trong dương sẽ có súng hoặc thứ gì đó đặc biệt. Tôi thở dài. Không chỉ riêng có mỗi bệnh viện là công trình của con người, tôi để ý xung quanh khu rừng có rất nhiều ngôi nhà nằm rải rác. Mỗi căn nhà hoặc công trình sẽ có chung là những món đồ sắt vụn và đồ ăn đóng hộp, kể cả băng gạc. Cuối cùng là ngày hôm nay tôi nhặt được sắt vụn đầy cả túi, đến lúc về với lửa trại được rồi. Giờ tôi đã có dư dả số lượng sắt vụn, tôi sẽ tạo một cây đuốc để soi sáng vào ban đêm, kế tiếp tạo chiếc bản đồ để xác định vị trí, cuối cùng là tạo một thanh kiếm nhỏ để tự vệ khỏi lũ quái. Ngày hôm nay chỉ đơn giản như vậy, hôm sau tôi sẽ tiếp tục khám phá quanh khu rừng.
Này, hãy nhìn xem, đêm nay có vẻ khác với đêm lần trước. Bầu trời và mặt trăng có một màu đỏ tươi như máu. Không lẽ đây là điều ám chỉ cho thực thể đáng sợ nào đó sẽ xuất hiện? Tôi sẽ liều một phen đi sâu vào khu rừng xem xét. Hóa ra là vậy, khi đêm có bầu trời đỏ thì con zombie da xám này sẽ hiện hữu. Với một con dao nhỏ tôi đang dùng sẽ mất 3 nhát chém để hạ được thứ này. Phải nói là cầm dao trong tay sẽ yên tâm hơn là cầm rìu. Mặc dù bọn zombie này xuất hiện liên tục nhưng chúng không mạnh như tôi đoán, khá là dễ để hạ được một con. Loại zombie da xám này chúng chưa thể làm khó được tôi. Chào mừng ngày thứ 2, tình hình hiện tại tôi chỉ cứu được một người trong số 4 người mất tích. Và thật không thể ngờ tới, hôm nay có một người thương gia đi đến tận khu rừng này chỉ để giao dịch với tôi. Anh ấy cũng rất dễ tính khi hầu hết anh ấy muốn lấy toàn là các đồ vật cơ bản. Nếu anh không ngại, tôi mong rằng anh sẽ chịu trao đổi với tôi về chiếc vòng xanh ngọc này. Hãy nhìn vào những viên đá lấp lánh trên sợi dây, chúng rất lung linh đúng không? Tệ thật, dường như anh ấy thậm chí không thèm nhìn vào chiếc vòng tay. Được rồi, có lẽ anh ấy không thích chiếc vòng. Thôi không sao, tôi sẽ không làm phiền anh ấy và tiếp tục nhiệm vụ giải cứu 3 người còn lại. Tôi nhận thấy rằng ăn thịt thỏ rất nhanh no, nhưng cũng rất nhanh đói. Vì vậy kế hoạch hôm nay tôi sẽ lấy một ít gỗ và tái chế lại chiếc nồi nhằm để nấu ăn cho về sau. Sẽ cần 8 gỗ và 4 sắt vụn để tái chế lại chiếc nồi. Tôi đã có đủ. Tốt rồi, chiếc nồi nấu ăn đã được sửa lại. Tôi có thể nấu được 4 món với đặc trưng của mỗi loại gia vị. Có lẽ tôi sẽ nấu món cháo thịt, vì lúc này tôi không có gì ngoài thịt. Cháo thịt chỉ cần 2 miếng thịt nướng. Tôi sẽ bỏ nguyên liệu vào nồi, sau đó đợi 20 giây để nó tự động nấu. Thế là tôi đã có một bát cháo thịt giàu dinh dưỡng. Bụng của tôi đã căng tròn lên vì bát cháo thịt. Không ngờ chỉ một bát cháo mà khiến tôi cảm thấy cực kỳ hạnh phúc. Thật sự cảm giác này không giống đi cứu hộ tí nào, giống với đi nghỉ dưỡng thì hơn. Tôi đã sửa lại chiếc nồi nấu ăn, giờ đến chiếc máy tách gỗ. Tôi chỉ cần 3 gỗ nữa là đủ. Và nhìn xem, đêm nay là một đêm bình thường, bầu trời không có màu đỏ, nhưng zombie vẫn xuất hiện. Có vẻ như sẽ có 2 loại zombie vào ban đêm. Vậy là zombie đêm bình thường nó sẽ yếu hơn đêm màu đỏ chứ? Thật khó hiểu, cũng vẫn là 3 nhát. Thế thì zombie ở đêm màu đỏ cũng như đêm thường, không khác là bao. Giờ gỗ đã có đủ, tôi sẽ tái chế lại máy tách gỗ. Và đây chính là máy tách gỗ mà tôi đã sửa lại. Tôi vẫn chưa hiểu cổ máy này nó sẽ làm được gì. Không lẽ để tách gỗ sao? Phải thử mới biết được. Tôi tự hỏi, để gỗ vào cổ máy cũng không hoạt động, nhưng thứ khác cũng vậy. Nếu vậy thì có ai đó nói cho tôi biết công dụng của máy tách gỗ được không? Ngày thứ 3 bắt đầu, như thường lệ, cứ sáng sớm tôi đều vác cây rìu để chặt gỗ thật nhiều nhóm lửa trại. Lửa trại được tiếp đủ gỗ thì khu rừng cũng rộng hơn. Và quan trọng hơn, lửa trại một khi đã tắt, tính mạng của tôi sẽ tắt theo. Ưu tiên chăm sóc lửa trại là hàng đầu. Lửa trại đã xong, giờ đến lúc đi khám phá khu rừng. Ôi chao, căn nhà này có đạn và một khẩu súng ngắn. Hôm nay đúng là ngày của tôi, có súng trên tay tôi cũng tự tin hơn, không cần phải em dè khi gặp kẻ thù. Khu rừng càng được mở rộng, tôi càng gặp nhiều sinh vật mới. Trước mặt tôi có vẻ là một con tuần lộc. Chết tiệt, bữa trưa của tôi nó chạy mất rồi. Thật ngạc nhiên, vô tình con tuần lộc dẫn tôi đến khu lều của người mất tích. Đây rồi, đúng thật là người đã mất tích như trong ảnh. Không sao cả, anh đã được an toàn, tôi sẽ đưa anh ra khỏi đây. Thời gian cũng còn rất sớm, tôi sẽ đi dạo một vòng trước khi đưa anh ta về với lửa trại. Có một nhà máy ở đây, không có gì bất ngờ khi bên trong có những thực thể nguy hiểm đang cư ngụ. Ôi không, tôi đã quá chủ quan, một con xương cốt ở bên trong sao? Không thể nào đánh trực diện với nó, tôi sẽ gặp bất lợi, dù sao cũng phải tiết kiệm súng đạn, tôi nên giết sạch bọn này từng tên một vậy. Riêng con xương cốt sẽ cần 4 nhát chém thay vì 3 nhát giống như bọn quái thường, với lại sát thương nó gây ra khá mạnh. Và khi nó chết, trên người nó rơi ra một khúc xương, có thể để chế tạo hoặc là nguyên liệu gì đấy mà tôi không rõ. Được rồi, bên trong nhà máy có vẻ đã an toàn, có sắt vụn, đài phát thanh, than. Chờ đã, tôi tự hỏi đài phát thanh nó sẽ hoạt động chứ? Cái quái gì vậy? Nếu tôi không lầm thì dường như chiếc bộ đàm công dụng của nó là sẽ thả ra một thùng hàng tiếp tế cho người gọi. Giờ thì tôi nhận ra cũng quá muộn. Thùng hàng khả năng cao nó đang nằm ở trên mái nhà máy. Tôi không thể nào mọc cánh và bay lên đó được. Chết tiệt thật. Việc cứu hộ đang diễn ra rất thuận lợi. Tôi đã cứu được thêm một người mất tích, tức là giờ 2 người đã được cứu. Còn 2 người cuối cùng, tôi nhất định sẽ hoàn thành công việc này. Nhưng 2 người cuối cùng cứ để sau. Đầu tiên phải lo cho cái bụng trước đã. Có thực mới vực được đạo mà đúng chứ. Xin chào buổi sáng bình minh của ngày thứ 4. Tôi thấy rằng trên bản đồ còn rất nhiều nơi tôi chưa đặt chân đến. Tôi sẽ dành nguyên ngày hôm nay để xem xét khắp khu rừng. Tôi lại bắt gặp bệnh viện. Tôi nên bỏ một ít thời gian để vào bên trong, bởi vì bệnh viện có khá nhiều vật y tế. Nếu có đủ đồ y tế bên người, tôi sẽ dễ sẵn sàng trong mọi tình huống. Tuyệt vời, bệnh viện ban nãy chứa cực kỳ nhiều vật dụng y tế. Như băng gạc tôi hiện có sẽ dư dả dùng đến ngày thứ 99.
Rất nhanh trời bắt đầu tối dần, nếu tinh mắt thì tôi chỉ còn 3 thứ cuối cùng có thể chế tạo. Đầu tiên là cây rìu sắt phiên bản nâng cấp. Rìu sắt sẽ nhanh đốn cây hơn rìu gỗ, một chặt cho cây nhỏ, hai chặt cho cây lớn, như vậy quá tốt phải không? Thứ hai là thanh kiếm lớn, dễ hiểu hơn là từ đầu đến giờ tôi chỉ đang dùng thanh kiếm nhỏ nên sát thương không trọn vẹn bằng thanh kiếm lớn. Giờ thì tôi đã được thanh kiếm to hơn, chắc chắn sát thương sẽ được nhân đôi. Xem này, hai chém là một con zombie, thật sự thanh kiếm mới này quá lợi hại. Ngày thứ 5, đã gần 1 tuần tôi ở sâu trong rừng tại núi băng tuyết, không có gì gây nguy hiểm cho tôi thật sự, chỉ toàn là những con zombie hạ đẳng. Chúng không phải là mối đe dọa với tôi, mối đe dọa ở đây là hai người cuối cùng, liệu họ vẫn đang chờ tôi tới giải cứu chứ? Ôi Chúa ơi, có vẻ như Chúa đã nghe lời thỉnh cầu của tôi. Khu lều của người mất tích thứ 3 đang ở ngay phía trước. Lũ zombie này làm sao có thể ngăn cản tôi, tránh ra nào bọn zombie chết tiệt. Lần này không phải là anh chàng, mà là một cô gái đang run rẩy vì sợ hãi. Mọi chuyện đã ổn rồi, cô đã được an toàn. Ngay khi tôi giết sạch zombie ở đây thì chúng ta sẽ đi về lửa trại của tôi nhé. Thật sự mà nói, công việc cứu hộ tôi đang làm rất xứng đáng để tuyên dương, liều mạng sống của chính bản thân để cứu lấy những con người trở về từ cõi chết. Được rồi, chỉ còn một người cuối cùng đang chờ tôi đến cưu mang. Tôi phải chuẩn bị đầy đủ và thận trọng trước khi đi tìm người cuối cùng. Nếu tôi có mệnh hệ gì, tất cả chúng tôi sẽ mất mạng ở khu rừng này. Ngày thứ 6, sức khỏe tôi và 3 người đã được giải cứu vẫn đang rất khỏe mạnh, chỉ có điều hơi lạnh một chút, nhưng không là gì với sức chịu đựng vượt trội như tôi. Hôm nay tình cờ được gặp đại anh bạn thương gia, dường như anh ta đang cần một bát cháo thịt trong danh sách giao dịch của anh ấy. Đá quý và áo giáp phải lúc này tôi chưa có, nhưng tôi sẽ cho anh một bát cháo để cảm tạ anh vì đã đến đây động viên tôi cho việc cứu hộ. Xong rồi đây, anh hãy ăn đi cho ấm người, đừng khách sáo. Gì đây nhỉ? Anh cho tôi một cái bộ đàm xem như lời cảm ơn vì bát cháo sao? Nếu vậy thì tôi sẽ nhận tấm lòng của anh. Phán đoán của tôi là đúng, thật sự là bộ đàm sẽ cung cấp đồ tiếp tế cho người gọi. Bên trong thùng tiếp tế có một băng đạn và một khẩu súng ngắn. Cũng không tệ, súng tôi đã có, nhưng đạn tôi vẫn cần. Đã đến lúc lên đường cứu người cuối cùng thôi. Tôi không nghĩ là bệnh viện sẽ có ống tiêm giúp trị thương, nhưng nó đang trước mặt tôi. Ống tiêm có màu xanh lục này khá là hiếm thấy, nó có thể sẽ trị thương tốt hơn gấp nhiều lần so với băng gạc đấy. Hiện tại là ngày thứ 7, hôm qua tôi không tìm thấy manh mối của người mất tích do trời tối quá nhanh. Tôi sẽ cố hết mức có thể vào ngày hôm nay, cũng như là đúng 1 tuần 7 ngày tôi đã ở trong khu rừng này. Đi được một lúc thì tôi thấy có một công trình trước mặt tôi, dường như là tháp canh hoặc trạm phát sóng. Bên trong có chiếc cầu thang dẫn đi lên, tôi sẽ lên thử. Ôi chao, bên trên có chiếc dương vàng, đáng chú ý hơn trong dương có một khẩu súng săn. Đúng thật, tháp canh này là tháp của kiểm lâm nên mới có khẩu súng săn. Thật tốt khi khẩu súng này giờ là của tôi. Sát thương cũng tạm chấp nhận, không mạnh cũng không yếu. Cái gì đây? Đằng trước tôi là một con gấu trắng. Đúng lúc tôi đang muốn thử độ bền của cây súng mới, sẽ cần 4 phát để hạ một con gấu. Tôi tự hỏi do súng yếu hay là do gấu mạnh nhỉ? Tôi đang có cảm giác bất an. Tôi đã nhớ lửa trại tôi đã tiếp cho nó rất nhiều gỗ, và khu rừng cũng được mở rộng toàn bộ. Nhưng tôi xem xét khá lâu vẫn chưa thấy tung tích của người mất tích cuối cùng. Nào, người cuối cùng, thật ra bạn đang ở đâu? Cảm tạ trời, tôi suýt khóc khi thấy bóng dáng căn lều ở trước mắt. Nơi này nằm tận ngoài cùng lửa trại của tôi. Nhưng giờ điều đó không quan trọng phải cứu được người. Một anh bạn đeo kính có mái tóc rất giống tôi, hữu duyên gặp nhau. Ổn rồi anh bạn, có tôi ở đây thì ngay cả thần chết cũng không lấy anh khỏi tôi. Anh sẽ được về lửa trại của tôi, và sau đó chúng ta sẽ cùng nhau tạm biệt khu rừng này.